này tôi
ngủ đó đủ chứ ngủ á, đủ ngủ xong rồi mẹ đi hộ anh à, để anh coi được cả con ở đây à, nhá. Còn đi. Đi con sờ cá đi, thích không? Ôi ô, con cá nhiều ấy nhỉ, này này, cá nhiều này, cầm. Còn này mình bỏ xong rồi. Ui, cá to thế nhỉ. Cá đây này con. Đi hộ anh làm này. Đi. Ừ.
nào đây xem cá này. Các em xem hả? Em đi thả, em đi nhiều nhé. Con à, đi ra để ớt em. Đi ra để đấy. Quay, quay. Tối. Bé tí nè. Em ơi, mẹ đưa hai con cá bé tí. Đưa này. Để làm gì nhá. Con một chuyện là em làm một chuyện là này, mẹ cho cá bé này. Để làm rơi nhá. Cho vào đây. Cho vào đi. Có con té tí nào.
nhiều á, đứt dã này. Em mình mặc cái thật thôi. Ra vật chợ à? Đây có nhiều đấy. Không lấy cái đấy đâu, lấy cá thôi chứ. Không lấy cá đấy chứ. Con này chị ổi đây này. Con hôm nay lấy đi. Hôm nay lấy cá cái này đi. Còn sit con đi. Sit con đi. Cái con béo này. Đang. Đang này này.
to nó chỉ to như thế này thôi, cái này có to. Cá đi chú ơi. Đây. Để làm rồi. Làm nhặt cũng lấy chứ nó. Sống ra Tết đi chứ. Gần mẹ đi. Quán đất không đấy. Cho nó gần lên đi. Trơn. Thôi. Con bye bang đi. À bang đấy cái rồi. Dạ lắm. Ô su. Cá đi chú. Là giáo. Cá này cân bao tiền? Cá đi chị. Cá này trơn lắm. Không được. Chắc Đó là mấy cân đấy. Con lấy 1 cân 2 cân. Con này con lấy vào đấy, nè, lấy vào đây sau cho bác à. Em ăn cái gì đây? Cá này chân
hai cân nhỉ? Trên có 3 triệu. Có đôi lên nữa. Ada di sini pun mau xuống và chắc là cứนั่งอยู่หน้าร้านคือเป็นมาออก